Mọi người đã từng nghe về chùa Yên Tử, nơi được coi là trung tâm Phật giáo của Việt Nam, nơi mà mỗi ngôi chùa, mỗi bậc đá để lên đến chùa Đồng. Một ngôi chùa được đúc từ 70 tấn đồng, đứng sừng sững trên vách đá cao hơn 1068 mét, đều thấm đượm dấu ấn của thời gian và lịch sử hàng trăm năm. Một nơi mang trong mình không chỉ vẻ đẹp về thiên nhiên hùng vĩ, mà còn là kho tàng văn hóa, lịch sử quý báu. Là nơi vua Trần Nhân Tông đã từ bỏ ngai vàng để tu hành và sáng lập ra thiền phái Trúc Lâm Yên Tử, một trong những thiền phái Phật giáo lâu đời của Việt Nam. Hãy cùng mình khám phá những câu chuyện lịch sử, những bí mật ẩn chứa trong từng ngôi chùa để hiểu hơn về văn hóa, lịch sử và tầm quan trọng của chùa Yên Tử đối với Phật giáo của Việt Nam. Hành trình này không chỉ giúp bạn mở rộng kiến thức mà còn mang đến cho bạn những trải nghiệm đáng nhớ và những phút giây thư giãn, tìm lại sự cân bằng trong cuộc sống hối hả. Mình sẽ hướng dẫn cho mọi người rất là chi tiết lịch trình của chuyến đi và cùng tìm hiểu nét văn hóa đặc sắc ở nơi đây. Mọi người hãy cùng theo dõi cuộc hành trình đầy thú vị này của mình nhé. Xin chào tất cả mọi người. Hiện tại thì mình đã đến chân núi Yên Tử, vừa mới gửi xe xong và đang ở bãi xe điện để tìm đường vào bên trong chùa. Hiện tại là gần cuối năm nên lượng khách du lịch đến đây chưa đông. Vì vậy công tác phục vụ du lịch chưa được chu đáo. Khi mới đến đây thì mình phải mất một lúc thì mới có thể lên được xe điện. Và chắc chắn rằng rất nhiều người sẽ gặp phải tình trạng giống như mình, nên mình sẽ hướng dẫn chi tiết để mọi người không bị mất nhiều thời gian khi đến đây. Anh ơi, giờ có xe điện cháu anh không anh nhỉ? Em có đoàn tầm chục người ở kia. Mình xe điện đang vào đó đấy. Ở bên dưới cái biển là xe điện đấy. À thế ạ? Vâng. Mình đi đâu nào? Trước tiên, về giá vé gửi xe sẽ dao động như sau. Xe máy sẽ từ 10.000 đến 20.000, ô tô từ 50.000 đến 100.000. Giá vé sẽ phụ thuộc vào từng thời điểm trong năm. Như mình đi vào mùa này thì sẽ khá là ít khách, nên giá vé gửi xe sẽ là 10.000 đồng. Sau khi gửi xe xong thì mọi người sẽ phải tìm chỗ chờ xe điện như mình đang đi đây. Chứ không phải thấy nhiều xe điện như thế này là đừng đón ở đây đâu. Mọi người cần chú ý nhé, sẽ không có ai hướng dẫn bạn. Mình thì phải hỏi anh trông xe thì mới biết. Và mọi người lưu ý là lượt đi xe điện vào phía trong chùa là miễn phí, chỉ mất lượt đi về từ chùa ra bãi gửi xe nhé. Giá vé chiều về sẽ là 20.000 đồng một người. Điều này thì cũng không ai hướng dẫn cho bạn biết đâu, nên mình cũng cần lưu ý cho mọi người trước. Mùa này thì xe điện chạy rất ít, nên mấy anh xe ôm bảo là không có xe điện đâu. Lên xe anh chở vào phía trong 30.000 một lượt. Nhưng mà mình biết là có xe điện nên vẫn sẽ đứng đợi. Sẽ có một cái biển hiệu ở cuối đường, đây chính là chỗ để đợi xe điện. Và cũng chỉ mất khoảng chưa đến 5 phút cho quãng đường khoảng hơn 1 km để vào đến cổng chùa mua vé. Và công trình đầu tiên mà mọi người đang nhìn thấy đây, đó chính là công trình cổng Tam Quan, mang tên là cổng Khai Tâm. Chiếc cổng lớn này, theo kiểu Tam Quan, có 3 lối ra vào, gồm một lối lớn ở giữa và 2 lối nhỏ ở hai bên. Khai Tâm có nghĩa là khai mở tâm đạo và là sự khởi đầu của quá trình chứng ngộ Phật tâm đối với những ai tu tập theo đạo Phật. Phía trước cổng có 2 con voi làm phục, được làm bằng đá nguyên khối theo hình mẫu tượng voi được trưng bày tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia. Mỗi tượng voi nặng khoảng 35 tấn, là tượng voi lớn nhất mà khả năng nghệ nhân thời nay có thể làm được. Phòng thiền Khai Tâm ở bên trái theo lối vào là nơi tổ chức các khóa thiền. Ở giữa là một hồ nước được gọi là gương thiền. Không gian hai bên gương thiền với các hàng cột gỗ lim lớn dựng trên các chân tảng theo phong cách thời Trần, để cho khách thưởng thức được cảm giác lịch sử, vừa là không gian để tổ chức các sự kiện, hoạt động thiền, yoga và trưng bày các bộ sưu tập nghệ thuật. Khu lễ tân ở bên phải theo lối vào
là nơi cung cấp thông tin, hướng dẫn phục vụ lộ trình tham quan. Đi bộ hết con đường Bạch Đỏ này ạ. Tới đây sẽ có một bến xe điện đưa các anh vào trong nhà ga cáp treo số 2 này. Di chuyển bằng tuyến cáp treo đầu tiên thì mình sẽ dừng chân tại điểm số 9 đây ạ. Từ đây các anh sẽ di chuyển bằng 200m đường bộ nữa tới điểm đầu tiên, đó chính là vườn tháp Phật Quang. Di chuyển ra phía sau đây chính là ngôi chùa Cả, chùa chính, chùa Hoa Yên ở đây. Tiếp tục di chuyển 200m nữa, anh sẽ di chuyển qua một ngôi chùa tiếp theo, đó là ngôi chùa Một Mái. Di chuyển 200m đường bộ nữa, các anh sẽ qua một tuyến cáp treo thứ 2. Tùy theo hệ thống cáp chạy, nếu cáp trắng chạy thì các anh sẽ dừng chân tại điểm số 15 đây ạ. Từ đây nhà mình sẽ di chuyển bằng đường bộ sang tham quan bảo tượng Phật Hoàng Trấn Nhân Tông và tượng đá An Kỳ Sinh. Sau đó di chuyển hơn 500m đường bộ nữa, tới đỉnh cao nhất đây chính là chùa Đồng. Và khi quay trở về thì các anh sẽ phải quay ngược trở lại con đường cũ này để về nhà ga cáp trắng để quay trở về. Còn nếu cáp đỏ chạy thì nhà mình sẽ dừng chân tại điểm số 16 đây ạ. Từ đây các anh sẽ di chuyển sang tham quan bảo tượng Phật Hoàng và tượng đá An Kỳ Sinh. Sau đó di chuyển lên trên chùa Đồng. Hoặc là mình có thể lựa chọn thứ hai, đó là mình di chuyển thẳng lên chùa Đồng luôn ạ. Khi quay trở về thì nhà mình sẽ di chuyển đến này để về nhà ga cáp đỏ để quay trở về. Tổng thời gian tham quan toàn bộ khu di tích này sẽ phải mất 3 đến 4 giờ đồng hồ. Đó là nhà mình Có nghĩa là mình từ đây điểm xuất phát từ đây ạ. Tuy nhiên thì các anh lưu ý giúp em, đây chính là lối rẽ sang nhà ga cáp treo của tỉnh Bắc Giang. Hiện nay bên Bắc Giang có vận hành một hệ thống cáp treo ở đây. Các anh phải lưu ý các điểm chỉ dẫn, nếu không mình làm có đây mình quay ngược trở lại sẽ mất rất là nhiều thời gian và sức khỏe của cả đoàn. Và phía dưới đây là con đường đi bộ xuống ngôi chùa Bảo Sái và Vân Tiêu. Hai ngôi chùa này nằm ở lưng chừng núi, nên các anh đi cáp treo mình sẽ phải bỏ qua hai ngôi chùa này. Nếu không mình đi lạc xuống đây sẽ là cung đường rất là dốc và mình sẽ đi xuống cung đường này để mình sẽ không qua được nhà ga cáp treo này để quay trở về. Và khi quay trở về thì mình không cần phải quay lại lối cũ này nữa, và chỉ cần đi ngang qua sân chùa Hoa Yên để di chuyển thẳng xuống nhà ga cáp treo để quay trở về. Ngay phía dưới chân núi, lối cổng đi chính diện, mọi người có thể lán lại tham quan khu trưng bày kết hợp nghỉ dưỡng Legacy Yên Tử. Có diện tích lên tới hơn 18.000 m². Công trình được hoàn thành vào năm 2019 với 133 phòng khách sạn. Không gian kiến trúc ở đây được xây theo lối tâm linh và nghỉ dưỡng cao cấp 5 sao. Có đầy đủ tất cả mọi thứ từ nhà hàng, spa, phòng gym, bể bơi, nên giá dịch vụ ở đây cũng khá là cao, khoảng từ 3 đến 6 triệu cho một ngày. Nhưng mà mọi người có thể vào đây để chụp ảnh miễn phí ở một số khu vực nhé. Hoặc là có thể trải nghiệm dịch vụ tính phí riêng, những dịch vụ ngồi thiền, cưỡi ngựa, bắn cung. Và ở đây như mọi người có thể thấy, vào những ngày nghỉ thì khách tham quan đến đây chụp ảnh trang phục áo dài, cổ trang lễ Tết rất là đông. Lối kiến trúc xây dựng ở đây rất là đa dạng để tạo lên những cái không gian, những góc chụp ảnh rất là đẹp và độc đáo. Giờ thì mọi người hãy cùng mình tiếp tục tìm đường đến ga cáp treo để khám phá tiếp nhé. Sau khi đến cái đoạn này thì sẽ có một cái đường rẽ sang phía bên trái này, thì mọi người sẽ tiếp tục sang từ cái cổng này, mọi người ngay gần cổng thôi, cái đoạn rẽ trái ngay gần cổng, mọi người đi thẳng vào phía bên trái này để đến ga cáp treo. 시골애들이 빨라요. 물 아까 바다 갔나? Đây, và cái đoạn này cũng là những cái đoạn như là cái đoạn đỗ xe điện để mọi người quay về luôn. Trước khi đến điểm cáp treo thì mọi người sẽ đi qua rất nhiều những hàng quán như thế này. Hàng quán từ ăn uống đến những cái đồ lưu niệm để mọi người mang về trước khi ra về. Nói chung là Yên Tử là một trong những cái địa điểm khá là lâu đời rồi, nên cái dịch vụ đấy phát triển rất là phát triển, được quy hoạch rất là bài bản và đẹp. Và vì đây cũng là cái thời điểm cận lễ Tết
nên chùa cũng sẽ được trang hoàng lại rất là độc đáo, khang trang hơn và có nhiều những cái hoạt động cho du khách đến để tham quan trải nghiệm. Nhìn những cái địa điểm như thế này thì mình chắc chắn rằng các cô và các chị em đến đây thì sẽ cần rất là nhiều thời gian để chụp ảnh. Vì cứ đi được vài ba bước chân thì lại có những cái góc chụp ảnh rất là đẹp và độc lạ như thế này. Nên khi đến đây, các chị em nên ăn mặc đẹp một chút để có những bức ảnh thật đẹp để mang về nhé. Hoặc cũng có thể đến đây để thuê những bộ áo dài, những bộ trang phục, cổ phục như thế này để chụp ảnh thì lên hình quá là đẹp rồi. Nhưng mà cần lưu ý là mọi người cần sắp xếp thời gian cho hợp lý, vì quãng đường từ chân núi lên đến đỉnh Yên Tử mất khá là nhiều thời gian, khoảng từ 4 đến 5 tiếng, nên mọi người cần sắp xếp thời gian cho hợp lý, không là sẽ ảnh hưởng đến lịch trình của chuyến đi. Đây có những địa điểm chụp ảnh cũng rất là đẹp này mọi người. Nói chung ở đây Ui, đây nó anh ở đây 5 lít được chưa? bao tiền một cân chị nhỉ? Bao nhiêu à? 70 à? Giữa 60, giá đặc biệt. Mình bán mình 60 à? Đặc biệt à? Bình thường mua trên Sapa toàn 50 mà. Nhưng mà hạt rẻ của mình là nhập từ đâu ạ? Vâng, Trung Quốc hết, không có đấy là chị. Vâng, thế đúng rồi. Chị nói thế là em tin đấy. Chị nói thế là chuẩn. Bởi vì em lên thẳng Trùng Khánh Cao Bằng nhưng mà cũng không có hạt rẻ Trùng Khánh Cao Bằng luôn. Đến cái đoạn mà có các cửa hàng bán hạt rẻ như thế này thì sẽ có một chuyến xe điện nữa để đón, đưa mọi người đi sâu vào bên trong chùa thêm một đoạn nữa. Đoạn đường này thì cũng khá là ngắn thôi, khoảng 1 cây số. Đi xe điện mất tầm khoảng 3 phút là đến nơi. Vì lúc mình đi cũng khá là muộn, hiện tại là cũng hơn 12 rưỡi trưa rồi, nên chọn cách đi xe điện để tiết kiệm thời gian nhất. Đây có quầy bán vé à? Nhiều người sẽ đi các lịch trình, mọi người sẽ đi các lịch trình khác nhau ấy. Không phải ai cũng đi xe điện như mình, nhiều người sẽ đi bộ. Đây bắt đầu đi cáp treo. Lên mỗi địa điểm nó sẽ có những cái quầy vé khác nhau. Nó gọi là Đấy, em treo bên cửa thăm lại thôi đúng không? Bên phải mọi người. Mọi người đi theo chỉ dẫn thôi. Ở đây chỉ dẫn rất là rõ ràng. Cả trước cả sau thì hôm qua còn 50 bạn. Cà phê chưa? Đây. Vâng. Giống nhau đấy. Nên mọi người sau khi đi qua cổng mọi người sẽ cách nhau một cái rồi mà đi. Một cân đi anh. Số đây thời điểm này đỡ đông khách, Đúng rồi. khách đi mảng lúc xếp hàng. Mình cũng tính thế. Giờ mà đến Tết, qua Tết cái là đông là sẽ không khó đi. Mà hôm nay lại nắng quá. May. Nếu mà sương mù thứ thì em nghĩ là đẹp hơn. Hôm qua là sương mù đấy. Hôm qua mình đến từ hôm qua cơ, nhưng mà leo một cái núi khác trước. Hôm nay đến đây. Chứ như thế này trời này đang nóng rồi. Nóng ở đây là nắng nóng à? Thế anh đi từ đây sang đây chắc 15-20 phút. À hình như trên này lúc ấy mình thấy bà chia cắt trắng cắt đỏ là chưa Hai nghe bên anh ạ. Đấy, bên kia là đi lối. Vừa nãy là mình lên là mình rẽ phải thì là cắt này, còn rẽ trái là cắt bên này. À Kiểu họ đổi hai cát liên tục ấy. rồi. Bên kia trên kia cũng thế, anh nhìn cũng hai màu cát. Đúng rồi, mình tưởng là phân biệt kiểu gì, là chỉ là cái hướng mình đi tiện thôi đúng không? Mình cả cho vào mùa du lịch của đông nữa người ta sẽ đúng rồi. Là họ sẽ đi bây giờ chỉ ấy thôi. Sẽ chia lối đi ra cho mọi người đỡ chen chúc nhau. Tuyến cáp treo Yên Tử với tổng chiều dài là 2.100m được chia làm 2 chặng. Chặng thứ nhất có độ dài là 1.200m,
với 35 cabin. Đây là hệ thống cáp treo đầu tiên được xây dựng ở miền Bắc năm 2001 và được nâng cấp năm 2008. Nhân tiện đây thì mình cũng chia sẻ một chút về giá vé để mọi người có thể chuẩn bị trước chuyến đi nhé. Ở trạm trung chuyển, mỗi tuyến cáp treo thì sẽ có những quán bán đồ ăn như thế này để mọi người có thể dừng chân nghỉ ngơi. Bỏ đây này. Mình đã rơi. Và để tiếp tục khám phá những địa điểm tham quan khác của khu di tích Chùa Yên Tử thì mọi người phải tự mình leo bộ qua những bậc thang đá như thế này. Sẽ còn rất nhiều những địa điểm thú vị khác ở phía trước, thì mình sẽ cố gắng đi hết các địa điểm để mọi người có thể cùng tham quan. Mọi người tiếp tục đi cùng mình nhé. Ngày hôm nay thì cũng khá là nắng nóng, nhưng mà đường đi bộ ở đây cũng có nhiều cây cối ở hai bên đường nên cũng khá là mát mẻ. Và trên đường đi thì cũng nên chú ý những cái biển chỉ dẫn như thế này để biết được cái hướng di chuyển và những địa điểm sẽ đi qua để không bị bỏ lỡ nhé. Và 3 địa điểm đầu tiên sẽ là Chùa Đồng, Chùa Hai Yên và Huệ Quang Kim Tháp. Khi đến mỗi địa điểm thì mình sẽ cố gắng giới thiệu, thuyết minh một cách chi tiết nhất để mọi người không chỉ được ngắm cảnh mà còn hiểu thêm về lịch sử ở những nơi mình đến. Có một đặc điểm ở Chùa Yên Tử là thỉnh thoảng sẽ gặp những con dốc cao như thế này. Một lúc nữa thì mình sẽ cho mọi người thấy những con dốc khác nữa. Và ngay sau cái đoạn dốc đầu tiên này chính là một địa điểm rất là linh thiêng, đó chính là Huệ Quang Kim Tháp, hay còn có tên gọi là Tháp Tổ. Cái này khá thấp nha mọi người, để mọi người đi cẩn thận, cũng chú ý là sẽ bị va đầu đây đấy. Khi bạn đặt chân đến Tháp Tổ, không chỉ là tham quan mà là một cuộc hành hương thực sự, nơi mà bạn có thể cảm nhận được sự huyền bí của Phật giáo qua từng chi tiết nhỏ. Ngôi tháp này gắn liền với các câu chuyện lịch sử về Phật Hoàng Trần Nhân Tông, người đã từ bỏ ngai vàng để tìm con đường giác ngộ về nơi núi rừng Yên Tử. Vua Trần Nhân Tông là ai thì mình cũng muốn giới thiệu qua một chút để mọi người dễ hình dung. Thì vua Trần Nhân Tông là một trong những người đã 2 lần đánh bại quân Mông Nguyên để bảo vệ đất nước chúng ta. Người đầu tiên chính là vua Trần Thái Tông, là người đã đánh bại quân Mông Nguyên lần thứ nhất. Còn 2 lần sau chính là vị vua Trần Nhân Tông. Như mọi người đã biết thì quân Mông Nguyên là một trong những đội quân rất là hùng hậu, rất là mạnh thời đó, nhưng đã không thể chiến thắng được quân Đại Việt chúng ta. Thì sau khi đã chiến thắng được quân Mông Nguyên và đất nước trở lại hòa bình thì vua Trần Nhân Tông đã truyền ngôi lại cho con, chính là vua Trần Anh Tông, để lên phía trên ngọn núi Yên Tử này lập ra thiền phái Trúc Lâm tịnh tu ở đây. Nhưng mà vua Trần Nhân Tông thì theo như mình biết thì ngài đã không mất ở chùa Yên Tử này mà lại viên tịch ở phía cái am cũng ở gần đây thôi, là Am Ngọa Vân. Thì mình cũng đã đến cái ngọn núi Am Ngọa Vân rồi, nhưng mà mình chưa có cơ hội để mà được ngắm ngôi chùa Am Ngọa Vân đấy, cũng là một thiếu sót của mình. Trong chuyến đi này thì mình cũng có đến cái ngọn núi Ngọa Vân đấy, hay là núi Đá Trầm ở gần đó. Mình cũng có video về chuyến đi đó của mình.
Và đó cũng là một cái ngọn núi rất là đẹp ấy. Thì mọi người có thể xem video của mình. Mình cũng vừa mới từ phía bên núi Ngoạ Vân đó để sang phía bên núi Yên Tử này tham quan. Sau khi Phật Hoàng viên tịch, vâng theo di chúc, các đệ tử đã tiến hành hỏa thiêu thi thể ông ngay tại am Ngoạ Vân. Pháp Loa, tổ thứ hai của thiền phái Trúc Lâm, đã đến tưới nước thơm lên giàn hỏa, thu được ngọc cốt và hơn 3.000 viên ngọc xá lị, sau đó đem lưu giữ ở nhiều nơi để nhân dân và Phật tử thờ phụng. Và nơi lưu giữ hòm xá lị của Phật Hoàng Trấn Nhân Tông còn nguyên vẹn duy nhất hiện được biết đến, nằm trong tháp Phổ Minh, trong khuôn khổ chùa Phổ Minh được nhà Trần cho xây dựng vào năm 1262 tại Phổ Thiên Trường, nằm ngay cạnh đền Trần Nam Định. Và mình cũng rất là may mắn đã được 2 lần đến đây để tham quan và nghe những cái câu chuyện lịch sử. Và một phần xá lị khác được lưu giữ tại Phật Hoàng Tháp tại Ngoạ Vân Am. Còn nơi mình và mọi người đang đứng tại đây cũng chính là một trong những nơi còn lưu giữ lại những viên ngọc xá lị của Phật Hoàng Trấn Nhân Tông. Và cũng lưu ý rằng tòa tháp hiện tại không phải là tòa tháp được xây dựng dưới thời Trần, mà đã được tu sửa dưới thời Lê. Pho tượng Phật Hoàng đặt trong tháp cũng được làm vào thời Lê. Ở thời nhà Trần thì chỉ có một cái bệ đá để tượng trưng. Phải đến thời Lê thì ngọn tháp mới được tu sửa hoàn chỉnh như mọi người thấy ngày nay. Và giờ chúng ta lại phải tiếp tục leo thêm một con dốc rất cao khác để đến với chùa Hoa Yên. Và giờ mình sẽ tiếp tục leo lên phía trên kia để khám phá cho mọi người. Đây chính là ngôi chùa chính, là nơi Đức vua Trần Nhân Tông đã xuất gia và sau đó lập ra thiền phái riêng, mà ngày nay mọi người vẫn gọi là thiền phái Trúc Lâm. Tuy rằng ngài thuộc thế hệ thứ 6 ở Yên Tử, nhưng do ngài đã thống nhất các thiền phái lại để hợp thành thiền phái Trúc Lâm, nên người đời gọi ngài là Trúc Lâm Đệ Nhất Tổ. Ở dưới thời nhà Nguyễn, chùa bị hỏa hoạn, chỉ còn lại phế tích, di vật thì chỉ còn lại những tảng đá kê ở chân cột. Vào cuối năm 2002 thì chùa Hoa Yên đã được xây dựng lại trên nền chùa thời Trần. Và chùa cũng đã được nhà nước công nhận xếp hạng vào di tích quốc gia đặc biệt từ những năm 2012. Đừng có tao anh chai nước có lam đi bổ xin một có nước trào xâm em ơi. Em cũng mua thôi. Anh gặp được cho anh mời cho anh từ bánh chả lam, có bánh chả lam làm từ bột của mình nướng vào long em ơi. Anh ơi, chùa Một Mái là mình cũng đi được này. 50 mét là đến chùa Một Mái. Thế ạ, anh cảm ơn ạ. Để nắp là đây có gì nghỉ ngơi. Vâng ạ. Cảm ơn. Anh nói gửi chân uống nước anh ơi. Chân uống nước anh ơi, mì tôm mì phở đi ăn ủng hộ em một bánh chả lam về làm quà. Ở đây có một cây hoa mơ nở trắng này mọi người. Vì tầm này là dịp cuối năm, cũng là mùa hoa mơ, hoa mận nở, nên thỉnh thoảng mọi người sẽ thấy vài cây hoa nở trên đường rất là đẹp. Đi thêm khoảng 50 mét nữa thì mọi người sẽ thấy một ngôi chùa nằm trên vách đá dựng đứng như thế này. Đó chính là di tích chùa Một Mái. Hòn đá ở đây được xếp rất là đẹp và chắc chắn nha mọi người. Qua hàng trăm năm rồi mà nó vẫn rất gọn gàng như này. Có thể thấy được cái sự kỳ công để xây ngôi chùa này, đứng được trên một cái vách rất là cao. Đây mọi người, như mọi người có thể thấy là phía bên này mọi người có thể thấy như đã được trùng tu lại. Phía bên vách đá này của chùa đã được trùng tu lại năm 2014. Công trình có thể kiên cố hơn, bám được vào vách núi rất là treo leo như này. Ngôi chùa chỉ có một mái chè ra từ trong phía trong vách núi. Một ngôi chùa rất có kiến trúc rất đặc biệt. Xin lỗi mọi người nhé. Thì ra ở đây trong chùa mình cũng nói khá là nhỏ, không được to và rõ ràng. Chùa Một Mái là một trong những ngôi chùa cổ kính và nổi tiếng của Việt Nam. Ngôi chùa này thì không chỉ thu hút khách du lịch bởi kiến trúc độc đáo, mà còn bởi những câu chuyện lịch sử
và văn hóa sâu sắc ẩn chứa bên trong. Giờ thì mình sẽ lên phía trên ngôi chùa để chiêm ngưỡng và tìm hiểu một chút về lịch sử của ngôi chùa nhé. Như tên gọi thì chùa chỉ có một mái nhà, một nửa là vòm động tự nhiên, nửa còn lại được xây dựng bằng gỗ. Theo như lịch sử ghi lại, chùa một mái là nơi Phật Hoàng Trần Nhân Tông dựng lên để đọc sách, soạn kinh và tìm kiếm sự thanh tịnh. Sau khi ngài viên tịch, am xưa được dựng thành chùa Bồ Đà, rồi dần dần được đổi tên thành chùa một mái. Các gian thờ chính trong chùa gồm 3 gian, tương ứng với 3 ban thờ, gồm 3 pho tam tổ ở giữa, bên trái là tượng Đức Ông, bên phải là tượng tổ, hai bên hồi của ban và đằng sau tượng tam tổ. Còn có 3 tấm bia đá khắc chữ để lưu giữ những sự kiện, nhân vật đời trước có liên quan đến chùa. Toàn bộ tượng cũng như đồ thờ tự khác hầu hết được chế tác từ nguyên liệu đá trắng, có niên đại vào khoảng thời kỳ Lê, đầu thời kỳ Nguyễn. Và ở trong chùa còn có một giếng nước nhỏ là mạch nước ngầm từ trong vách núi sâu chảy ra, nên rất trong và mát. Tương truyền rằng giếng nước này không bao giờ cạn, và du khách đến đây có thể dùng nước để trải nghiệm. Mọi người, và mình đã đến cái viên ga cáp treo thứ 2 để mà lên đỉnh chùa Đồng. Giờ mình sẽ leo lên phía trên kia để mà tiếp tục có hành trình nha mọi người. Này yếu ấy. Lượt cáp treo này đi cũng nhanh thôi mọi người, cũng chỉ mất khoảng từ 10 đến 15 phút. Cần đáng gì nhỉ? Cần đáng không ăn thua. Sau khi đi cáp treo thì mọi người sẽ tiếp tục phải leo lên chùa Đồng với khoảng cách là 970m nữa, tức là khoảng gần 1 cây. Nói vậy thôi, 1 cây đường núi sẽ khó khăn hơn đường bộ rất nhiều. Đường bộ đi 1 cây cũng rất đơn giản, nhưng mà đường núi thì mọi người sẽ phải tốn sức hơn. Nhưng mà mọi người đi vào những cái ngày mà trời đẹp ấy, mát ấy, thì việc leo núi cũng sẽ mát hơn và đơn giản hơn, đỡ tốn sức hơn. Đây, lối phía đi lên chùa Đồng thì đường mọi người cũng sẽ đi đường bậc đá như này, hai bên sẽ là những rừng trúc, đúng với cái tên là Trúc Lâm. Hôm nay mình lên trên đỉnh có lẽ trời sẽ khá là nắng, nhưng mà thời tiết thì cực kỳ mát mẻ, không quá gay gắt. Không phải mọi người ạ, mình tưởng không dốc nhưng mà thực ra vẫn có những đoạn dốc như này mọi người, nên mọi người vẫn phải chuẩn bị tinh thần và sức khỏe để tiếp tục chiến đấu, để chinh phục được đến chùa Đồng nhé mọi người. Hiện tại thì mình đã đến được chân của tượng Đồng rồi mọi người, và mình còn phải leo tiếp lên đến đỉnh chùa Đồng là phía kia, có một quãng khá là xa. Đây chính là bức tượng Đồng Đức Phật Hoàng Trần Nhân Tông, phẩm theo mẫu tượng thờ trong Huệ Quang Kim Tháp. Tượng bắt đầu được khánh thành xây dựng vào năm 2013 và phải mất tới 4 năm thi công với hơn 5.000 lượt người tham gia. Chi phí đầu tư lên đến 75 tỷ đồng. Tượng có chiều cao 12,6 m với phương pháp đúc đồng bằng kỹ thuật đổ liền khối. Đúc nổi trực tiếp ở trên đỉnh núi. Lò nấu đồng được đặt trên 4 tầng giàn giáo đổ vào khuôn đúc do các nghệ nhân làng nghề truyền thống đến từ Ý Yên, Nam Định và Đại Bái, Bắc Ninh thực hiện. Vì thi công trực tiếp ở độ cao 912 m trên núi Yên Tử, trong điều kiện khí hậu thời tiết rất là khắc nghiệt, nên việc thi công phải trải qua muôn vàn khó khăn thử thách. Tuy nhiên, với nỗ lực hết mình của các đơn vị thi công trình đã hoàn thiện đúng với kỳ vọng của Phật tử trong và ngoài nước. Đây là công trình văn hóa tâm linh độc đáo, đã được tổ chức kỷ lục châu Á công nhận là tượng đồng đúc liền khối lớn nhất châu Á, ở độ cao 900 m so với mực nước biển.
Thực ra thì mình cũng đã từng chinh phục một ngọn núi cao top 4 Việt Nam, cao hơn 3.000 m so với mực nước biển cơ. Đó chính là đỉnh Ki Quan San, Bạch Mộc Lương Tử. Hành trình đó thì sẽ vất vả và gian nan hơn đây rất là nhiều. Và đó cũng là lần đầu tiên leo núi của mình, nhưng mà mình cũng đã cố gắng và chinh phục, vượt qua bản thân. Và ngày hôm nay mình sẽ tiếp tục. Tuy rằng cuộc hành trình này mình đi bằng cáp treo chứ không leo bộ hoàn toàn, nhưng mà mình vẫn cũng là một trải nghiệm khi đến đây. Thì cái lần này mình không có nhiều thời gian ấy, nên mình đã chọn quãng đường là đi bằng cáp treo. Và lần tới nếu mà có nhiều thời gian hơn ấy, thì mình sẽ cố gắng chinh phục đỉnh núi Yên Tử, Chùa Đồng này bằng con đường đi bộ. Trên đoạn đường lên đến Chùa Đồng, có những khách hành hương còn thể hiện lòng thành kính bằng cách bước 3 bước rồi quỳ xuống vái một vái. Thực sự thì để leo bộ lên đỉnh Chùa Đồng đã khá là mệt rồi, mà vừa đi lại vừa phải vái lạy như vậy. Thực sự thì họ cần có cái sự nhẫn lại và thành tâm rất là lớn. Cho mọi người xem là đứng phía trên đỉnh Chùa Đồng, mọi người có thể nhìn thấy phía bên của Yên Tử Tây chính là phía bên của tỉnh Bắc Giang, Yên Tử của tỉnh Bắc Giang. Còn mình đang đứng bên phía Yên Tử của tỉnh Quảng Ninh. Đây có lẽ là cái ga cáp treo của phía bên Yên Tử Tây, phía tỉnh Bắc Giang. Còn ngay phía bên này là chính là cái ga cáp treo thứ hai đây, là mình vừa đi từ phía dưới kia lên của Yên Tử phía Quảng Ninh. Hai cáp treo ngay gần nhau thôi. Có lẽ một ngày nào đó thì mình sẽ tiếp tục khám phá phía bên Yên Tử ở phía bên Bắc Giang này, Yên Tử Tây này. Nhìn khu đó cũng khá là mới và đang trong quá trình quy hoạch thì phải. Và theo như mình hỏi người dân ở đây, thì từ ga cáp treo phía Yên Tử Tây, Bắc Giang, thì mọi người cũng có thể leo bộ lên đỉnh Chùa Đồng này nhé. Vì vậy nếu mà ai chưa có dịp tham quan Tây Yên Tử thì có thể tìm hiểu. Và cuối cùng, sau khoảng hơn 2 tiếng xuất phát từ chân núi, thì mình cũng đã đặt chân lên đến điểm đích ngày hôm nay. Đó chính là Chùa Đồng, ngôi chùa linh thiêng nằm cao nhất trên núi của khu di tích Yên Tử. Và mình cũng đã được chạm tận tay vào ngôi chùa duy nhất của Việt Nam, được đúc hoàn toàn bằng đồng. Nhưng mà khi nhìn ngắm ngôi chùa thì mình cũng hơi thất vọng một chút, vì một số người có ý thức không được tốt đã làm mất đi vẻ linh thiêng của một di tích mang ý nghĩa lịch sử. Mong rằng ban quản lý sẽ có cách để khắc phục, có thể trùng tu lại và sẽ không để xảy ra những cái tình trạng như vậy của những người đến sau nữa. Thôi thì tạm gác lại cái góc khuất đó, mình và mọi người hãy cùng nhìn ngắm lại vẻ đẹp của ngôi chùa từ trên cao. Và mình cũng sẽ giới thiệu qua một chút về câu chuyện lịch sử của Chùa Đồng để mọi người có thể hiểu rõ hơn. Chùa Đồng có tên là Thiền Trúc Tự, chùa cõi Phật, tọa lạc ở trên đỉnh cao nhất dãy Yên Tử, 1068 m. Đây là ngôi chùa trên đỉnh núi bằng đồng lớn nhất châu Á, không chỉ là niềm tự hào của người dân Việt Nam, cùng với đó là cội nguồn tâm linh của các Phật tử. Bao quanh đỉnh núi là vách đá đứng sừng sững sâu hơn 200 m. Ngôi chùa thì ban đầu có từ Thái Lê, chất liệu bằng đồng, chỉ nhỏ như một khám thờ. Do một bà phi phủ chúa Trịnh Cung Tiến năm 1740, do bão đã làm chùa bị hư hại, chỉ còn lại tượng Phật và giường cột. Đồng ở đây không chỉ nói về chất liệu để làm chùa, mà còn có ý nghĩa về sự hòa đồng thiên, địa, nhân, con người như hòa mình với thiên nhiên, trời đất. Trên bia đá năm 1931 có ghi lại: thủ tự chùa Long Hoa là Bùi Thị Mỹ đã tái tạo thiền am, có nghĩa là chùa đã được bà Bùi Thị Mỹ đến từ chùa Long Hoa đã tiến hành tái tạo lại chùa bằng bê tông cốt đồng. Năm 1993, ni trưởng Đàm Lự và Phật tử ở Mỹ công đức một ngôi chùa nhỏ bằng đồng ở bên chùa cũ. Đến năm 2006, hai ngôi chùa trên được hạ giải. Ngày 30 tháng 1 năm 2007, bằng nguồn công đức của Phật tử trong và ngoài nước, chùa mới bằng đồng đã được thay thế và tọa lạc trên nền hai chùa trên. Chùa do đích thân các cạnh nhân đúc đồng lão luyện ở Ý Yên, Nam Định, thực hiện mô phỏng theo mẫu chùa Keo thuộc Thuận Thành, Bắc Ninh. Chùa có chiều dài 4,6 m, rộng 3,6 m, cao 3,5 m và nặng tới 70 tấn, được đúc hoàn toàn bằng đồng nguyên chất với hơn 4.000 cấu kiện để dựng thành.
trong đó có cấu kiện nặng nhất, nặng tới 1,4 tấn. Tất cả đều được lắp đặt trực tiếp trên đỉnh núi cao. Và chuyến hành trình tham quan chùa Yên Tử của mình có lẽ phải kết thúc tại đây thôi. Mình muốn gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến tất cả các bạn đã theo dõi và cùng đồng hành với mình trong chuyến đi. Và mình cũng mong rằng mỗi câu chuyện mà mình đã chia sẻ không chỉ mang đến những kiến thức mới mẻ về lịch sử, văn hóa, mà còn là những khoảnh khắc đầy ý nghĩa và cảm xúc đến cho mọi người. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian quý báu để cùng mình khám phá và trải nghiệm. Chúc mọi người luôn bình an, hạnh phúc và tiếp tục theo dõi những cuộc hành trình khám phá đầy thú vị tiếp theo của mình. Hẹn gặp lại các bạn trong những chuyến đi mới. Chào tạm biệt tất cả mọi người. As you